Cún. Dạ. Em học bài đi chứ, mang đồ chơi đây. Suốt ngày chơi. Vâng. Em làm cho chị bài toán này. Nghe anh làm bài đi còn gì nữa. Em không muốn lên lớp à? Không, em muốn đợi mấy bạn lớp 3. Em ở lại lớp 4 2 năm rồi đấy. Em muốn ở lại lớp tiếp à? Vâng. Đấy, học bài đi nhá. Đấy, học đi, chị quạt cho này. Mát chưa? Mát đâu chị? Đây, mát à? Mát rồi. Mát thế này rồi gì nữa. Sướng nhất em rồi em. Mà sao chị lại được em á? Chị tất nhiên chị học giỏi hơn em thì tất nhiên chị phải được dạy em rồi. Chị ơi, một cái bộ đồng mấy? Cũng 1 bằng mấy không biết. Bây giờ nhá, em có một cái bút. Em có một cái bút rồi đúng không? Một cái bút màu xanh này, chị cho em thêm một cái bút màu đỏ nữa là em có mấy cái bút? Em có 3 cái. Bút màu xanh, bút màu đỏ này cơ mà. Chị hỏi bút này đâu? Thế em có 2 cái. Thêm 1 cộng 1 thì bằng mấy? Một cái bút cộng một cái bút thì bằng 2. Thế đơn giản đúng không? Xong. Xong đâu, đầy bài đây. Chị ơi, không có kẹo gì đây? Hay em chị ăn đây. Kẹo này là kẹo của chị đấy. Em học bài không học, cứ nhìn kẹo với nhìn đồ chơi này giỏi. Đi, chị bóc em ăn, em chị ăn không học bài. Thế cũng được. Thế thì chị em mình ăn xong rồi học tiếp nhỉ? Vâng. Chị cắn một miếng trước đi. Chị một miếng. Em một miếng. Ồ, có nhân này. Chị một miếng. Cho em hết này. Em cho chị à. Thôi em ăn đi, có mỗi miếng cái kẹo bé tí tí rồi chị ăn thế thôi. Chị ăn đi. Thôi em ăn đi. Chị ăn trước đi. Chị ăn đi. Xem tí phải đòi kẹo chị nhá. Thôi ăn đi. Không, em không ăn đâu, chị ăn đi. Ủa, hai con đang làm gì đấy? Hết rồi, em ăn hết. Thế Hằng dạy em học bài à? Dạ, vâng, con đang dạy em học bài quá. Đang học bài. Học bài thì thấy đang ăn. Thì con vừa cho em cái kẹo để em có sức để học chứ bố. À thế à? Dạ. Vừa rồi bố lúc ở ngoài kia là bố cũng quan sát thấy hết rồi. Hai con rất là yêu thương nhau, giúp đỡ nhau. Cho nên là bố sẽ thưởng cho hai con. Có thưởng à? Ui, chị có quà, chị ạ, có quà ấy. Ten. Ui. Ghê chưa? Ui. Đây là chiếc kẹo khổng lồ mà bố dành riêng cho hai con nhá. Ui, một chiếc kẹo nhưng mà khổng lồ luôn đâu Cái anh. khổng lồ luôn à. Đấy, kinh chưa? Quixi nhá, cho mỗi đứa một quả khổng lồ luôn. Ui trời. Con cảm ơn bố ạ. Thôi xong trả cho bố đây. Học xong thì được chơi à? Đây học xong thì chưa chơi. Còn kẹo thì cho ăn trước rồi học. Ôi em ơi. Hai con ăn xong rồi nhớ học xong bài mới được cho Quixi biết chưa? Vâng ạ. Thôi học tiếp đi, ăn tiếp đi. Ui, chị ơi, chị bóc ăn chị ơi. Ôi chiếc kẹo, chị xem cái kẹo này nó đẹp như này, bây giờ bóc ăn tiếc lắm ấy. Ui. Mà chị nghĩ ra rồi, chiếc kẹo này á, sau khi mình ăn kẹo xong ở bên trong ấy vẫn còn để đồ được nhá. Thế để em để nhá. Mở này. Ôi túi chú, chị ơi cái gì vậy chị ơi? Kẹo đấy. Ui viên. Wow, bên trong này, thích chưa? Đây là cái gì chị ơi? Ui. Đồ kẹo nào? Thôi. Trứng chiên này. Đẹp nhờ. Đây em ăn một viên đi. Em ăn viên màu vàng. Chị sẽ ăn viên màu trắng. Ngon không? Ngon nhờ. Ngon nhờ. Ngon. Này, chị bảo bây giờ chị em mình học bài đi. Xong là lúc nào học xong mình lại ăn tiếp nhá. Bây giờ chị cứ để ở đây để làm động lực cho em học nhá. Vâng ạ. Em làm nốt đi.